you can find under the reactions button. And that's also where you can find a button to raise your hand. And so we'll make use of that when we open it up for discussion at various points along the presentation. Anh chị ơi, cái buổi anh chị ơi, cái buổi họp ngày hôm nay mình sẽ được thu âm lại nha anh chị. Cho nên mình cái buổi họp ngày hôm nay mình sẽ được thu âm lại nha anh chị. Cho nên là nếu mà ví dụ như mình không có muốn mà hình ảnh của mình hoặc tên của mình được hiển thị trên cái bài trình bày đó, thì anh chị có thể anh chị có thể giấu đi, hoặc là nó thêm có một cái nữa là còn nếu được đó, thì anh chị có thể đề tên họ của mình là gì, với lại cả là anh chị muốn người ta gọi anh chị bằng cái gì, theo cái kiểu là ông bà hay là bạn hay như thế nào thì anh chị nói rõ cái đó. Và khi mà anh chị tham gia vô trong cái room này á, người ta sẽ nhấn cái nút mà không có thu tiếng á, để cho cái tiếng ồn của quanh mình đó, nó không có bị thu âm vô trong cái buổi gặp ngày hôm nay. Cho nên khi mà anh chị muốn nói thì anh chị buộc phải mở cái loa ra, thì mới nói được ha, hoặc là anh chị có thể gõ vào trong cái ô chat đó để mà có câu hỏi ha. Trong cái bài ngày hôm nay thì trong cái bài trình bày thì anh sẽ nói cho mình về cái mục đích của cái dự án này là gì, và những cái gì mà cái nhóm của họ đã có, cái nhóm của anh đã thu thập được qua thời gian, những cái gì mà anh đã nghe được. Và em xin lỗi là em nhầm, em không biết cái người này là anh hay là chị, nhưng mà anh này, chị này chỉ là tên là Jen, chỉ là một thành viên trong cái nhóm đó, trong cái nhóm mà lập dự án. Và một cái bạn khác nữa cũng giới thiệu nhưng mà em không thấy mặt ha, là Dan, bạn này cũng là thành viên trong cái nhóm lập kế hoạch đó. Có một số người đã tham dự cái cuộc họp vào tháng 12 rồi, nhưng mà cũng có một số người mới, thì hôm nay chị sẽ nói về cái mục đích của cái dự án là gì. Cái mục đích của cái chương trình này, cái dự án này là làm sao đó để cho những cái lối băng qua đường đó nó được dễ dàng hơn và thuận tiện hơn cho những cái người đi bộ nè, đi xe đạp nè, rồi cho những cái người lớn tuổi, cũng như là cho những cái người mà phải đi xe lăn, những người bị khuyết tật đó, làm cho những cái lối đi băng qua đường nó dễ dàng và nó thuận tiện hơn. East Cottage down to Sawyer. We can make changes along this whole stretch of Pleasant Street and all of its non-signalized intersections. We will not be making changes to the signalized intersection at Stoughton Street. That's thì cái vùng của dự án á, nó sẽ là bắt đầu từ cái vùng đường Pleasant Street tới đường Cattle Street, và nó sẽ chỉ có nhắm vô những cái trục đường mà nó không có cái đèn giao thông đó ạ. Còn cái trục đường mà có đèn giao thông thì nó vẫn giữ nguyên. We combine that with taking a deep look at the traffic data. We also want to be informed by your experiences, and so that's why we do as much as we can to reach out to you and to hear how you are using the street and what you're experiencing. And we combine all three of those inputs into a design proposal, and that's what we'll be sharing. Cái dự án này những cái việc mà cái nhóm của họ đã làm ha, là thứ nhất là họ đã quan sát cái cách qua đường của mọi người, họ quan sát cái dòng xe nó như thế nào, họ quan sát cái cách mà đường đi, cái cách mà mọi người
đi lại trên đường đó, và họ cũng dòm lại những cái thông tin dữ liệu, cũng như là bây giờ họ tổ chức những cái buổi họp để lấy ý kiến của anh chị. And at those locations, so those were number of vehicles and speeds. And then in addition, at the East Cottage Street intersection with Pond, we also counted how many people were walking, biking, and driving. Họ đã thu thập dữ liệu từ tháng 10 năm 2021 rồi, là họ đếm cái số xe cũng như là cái tốc độ của xe đi lại, tốc độ đi lại. Thứ hai nữa là họ cũng đếm thử cái số người mà băng qua đường hay là lái xe đạp đó, là đi lại ở trên những cái giao lộ đó, những cái ngã ba ngã tư đó, là bao nhiêu người ở trên cái con đường mà cottages. Great. And another ingredient I mentioned was what we hear from you. And so what we've heard from you so far, we have heard via emails, phone calls. A lot of these came in after we sent out postcards to residents in the neighborhood. We also hosted a walking tour in October. And Họ đã thì họ đã làm một số cái, chẳng hạn như họ đã gửi thông tin bằng thư điện tử cho mọi người, họ có gọi điện, họ có họ có tổ chức cái giống như một cái tour, một cái chuyến đi thực tế đó, cũng như là những cái buổi gặp trên mạng đó, để mà nhận được cái thông tin và phản hồi của mọi người. Thì cái việc đó là cái việc giống như đang làm đó. The key themes that emerged were that crosswalks all along Pleasant Street don't feel safe. There's often poor visibility for people crossing the street. Một số cái điểm mà bên cái nhóm làm việc của họ đã nhận được là những cái ngã tư, những cái chỗ mà băng qua đường nó không có an toàn, cũng như là cái tầm nhìn nó bị giới hạn. Rồi là có thể là lái xe người ta lái nhanh và người ta lái nhanh và người ta cua nhanh đó. Cũng như là mọi người hay giống như đi tắt á, kiểu như đi ngang về tắt đó mà không có đi đúng đường á. Nhất là những cái tài xế lái xe tải hay là những cái xe du lịch á, hay giống như cắt đường để đi. So after that meeting in December, we conducted some engineering fieldwork. So we observed arrival and dismissal at the Edward Everett Elementary School. And we also took Họ field cũng quan sát cái việc đưa đón học sinh ở tại trường Edward Everett. Họ cũng giống như là xuống ở dưới thực địa để mà coi thử là để khảo sát thử cái tình hình như thế nào, và họ cũng như là họ cũng nốt lại hay là họ cũng ghi lại những cái giống như cột điện, cột nước á, ở trên cái con đường đó, cũng như là họ cũng cân nhắc đến cái chuyện là cái sự thay đổi đó nó đạt được cái mục tiêu gì, hay là nó giúp cho để đáp ứng cái nhu cầu bức thiết gì. So what I'll do is I'm going to walk through. First, we'll do a zoom out of where we're considering changes. Một số cái đề xuất dự án đã vạch ra như thế này. So starting from the south, we are looking at some improvements to the crossing at the Edward Everett School. Đợt sau á, tới cái khu vực phía nam thì họ muốn làm những cái cải thiện nhanh ở quanh cái khu vực Edward Everett, trường Edward Everett. Rồi xong á, là cái đường Montreal với lại đường Victoria hay là Mayfield, đường Cottage. Trong cái phần mà nói từng cái con đường ha, thì chị sẽ nói là cái tình hình thực tế hiện tại là gì, và những cái gì mà cái nhóm của họ nghĩ là cái dự án này nó có thể mang lại. Bây giờ nói về cái trường Edward trước ha.
from Anh chị có residents thấy were cái đường mà băng qua cái lối băng qua walking đường tới cái trường Edward the không? school principal and some of the teachers there. Thì, gần như là The curve of Pleasant Street at this location is such that visibility at the crossing can be pretty theo restricted, theo especially cái when there are theo cái phản ánh buses của, and hiệu parents trưởng hay là giáo viên của stopping trường học thì thấy rằng là right very close to the cái crossing. cái cái lối băng This qua we đó là nó observed có giới hạn. at arrival and at dismissal. Thì cái nhóm của làm việc And của chị we've cũng heard đã that quan sát thử là cái lúc from mà the đưa đón drivers học sinh á, thì can speed through this intersection cái without khu vực đó nó như thế nào? to kids and their parents who are crossing. The principal and staff of the school often are out there at arrival and dismissal to try to facilitate crossing at this intersection. Bởi vì cái lối băng qua đó nó cũng không có thực sự an toàn, cho nên là mỗi lần mà đưa đón học sinh á, giáo viên hay là hiệu trưởng phải ngoài ra đứng ở ngoài đường đó để mà giúp đưa đón cho trẻ con cho nó an toàn. Curb line around the school is already parking restricted, but those restrictions weren't always observed. We did see a number of cars parked there during arrival and Có một dismissal. cái lối mà ở bên hông trường á, nó là người ta đã nói là cái lối đó là không có được đậu xe, nhưng mà thực ra là vẫn thấy nhiều xe để đậu ở đó. What we're proposing in this location is a number of things. First, we are proposing to shift the location of this crosswalk a little bit further west and north. Một số cái đề xuất cho cái việc cải thiện cái khu vực đó là họ sẽ chuyển cái lối mà băng qua đường sang một cái chỗ khác. Và họ sẽ mở rộng cái lề đường ra để làm cho cái lối băng qua đường nó ngắn hơn, và những cái người đi xe á, họ cũng sẽ nâng cái lối băng qua đường lên để cho nó cao hơn đó, thì khi mà cái lái xe nó tới thì sẽ phải giảm tốc độ, thì lái xe sẽ thấy cái học sinh băng qua đường nó dễ hơn. We shared this design with the principal, and she actually kind of anticipated what we were going to be proposing and was very supportive of it. Cái kế hoạch này đã thảo luận với hiệu trưởng của trường và có vẻ là bên trường người ta rất là ủng hộ cái kế hoạch này. As well as that cái lối mà băng qua đường sẽ nâng lên cao hơn so với cái lòng đường thông thường để mà làm chậm cái tốc độ băng qua đường lại. Tức là nâng cái lối băng qua đường cao giống như cái lề đường vậy đó, cao giống như cái vỉa hè vậy đó. Khi mà nâng cái lối đó lên thì cái chuyện gì sẽ xảy ra, sẽ làm cho cái người lái xe người ta phải thận trọng và người ta phải giảm tốc. Và khi người ta giảm tốc thì người ta sẽ thấy được cái người băng qua đường tốt hơn. Shift people kind of out into the roadway while still protecting them, and that makes it easier for drivers to see people. Có thêm một cái nữa là mình sẽ mở rộng, họ muốn là mở rộng cái lề đường ra cho nó rộng ra, nó lấn ra cái lòng đường, thì là cái lối băng qua nó sẽ ngắn hơn, và cái người băng qua đường á, thì người ta sẽ băng qua ngay. Thì khi mà họ băng qua thì họ sẽ lên ngay cái lề bên kia thì nó vẫn an toàn hơn. They do, anytime that we are creating a curb extension, those are areas that we can't allow vehicles to be parked against for reasons that they would be blocking the one travel lane through. And so you can see that there are some minor changes to the areas. Nhưng mà cũng đồng nghĩa với cái chuyện là mình mở rộng cái vỉa hè, mình mở rộng cái lề đường thì chuyện gì sẽ xảy ra, mình không thể nào để cho xe người ta đậu quanh trên cái đường đó. Bởi vì sao? Bởi vì cái lòng đường nó vốn đã nhỏ rồi, cho nên không thể nào để xe đậu lên đó nữa, thì nó sẽ chiếm rất là nhiều chỗ.
which I really enjoyed. So thank you for organizing that. But one of the things that I'm concerned about that I see a lot, especially during school pickup and drop off, is in front of the gas station where the proposed crosswalk is going. Folks will often park right on the sidewalk. I've seen, at the busier times, up to 4 people just parked right on the sidewalk. And it can be really unsafe and inconvenient, especially when there's a lot of snow on the ground and there are people getting gas. It makes it just really difficult to, cross that part of the street. So long story short, I was curious if you had observed that yourself when you were watching that part of the street or heard anything from the principal. And if you just have any, if you could add some color around that. Có một ảnh sống ở cái đường số 54 đường Pleasant Street, ảnh có nói là qua cái khu vực đường Pleasant Street đó, nó có cái chỗ mà họ định làm cái crosswalk đó, nó có một cái ga station, tức là một cái chỗ mà đổ ga đó, đổ xăng á. Và thực ra cái chỗ đó nó đã có cái giới hạn đổ xe, nhưng mà cũng có một lúc cũng có khi có khoảng 4-5 cái xe đậu ngay tại chỗ đó. Thì cái người ta tới đó người ta đổ xăng thì có vẻ như nó không có an toàn. Vậy thì ảnh hỏi cái nhóm làm việc này là đã có quan sát cái hiện tượng đó chưa và có cái giải pháp nào để mà giúp khắc phục cái hiện tượng này không? Thì anh Dan là làm việc trong cái nhóm này, ảnh có thừa nhận rằng là cái nhóm làm việc đó có quan sát các cái khác, nhưng mà riêng cái vụ mà cái anh vừa rồi anh phản ánh thì cái nhóm chưa có dịp để mà xem xét tới. Anh Dan ảnh nhắc là nếu mà mình có câu hỏi thì mình sẽ vô trong cái cái mục mà giơ câu hỏi để mà mình hỏi nha. Cái mục giơ tay đó. Additionally, if you're on a phone, I believe if you press *9, that will raise your hand. Đó. Nếu như mà ở trong điện thoại thì mình nhấn số 8, nhưng mình nhấn cái dấu sao rồi xong số 8 nha, thì mình sẽ có là cái đó là cái chức năng mà giơ tay lên để nói đó. Hi Michelle, you are unmuted, but if you are talking, we cannot hear you. Hello, yes, my name is Michelle. I live on Victoria Street, and I was curious. Sometimes when times Tôi là Michelle, tôi sống ở đường Victoria Street và tôi disability is pretty tricky, mostly because there is parking on either side of Pleasant, so just seeing, past the parked cars can be quite difficult. I wasn't sure if there was something in place to try to have a chị solve. phản ánh về cái việc là đậu xe ở đường Pleasant Street rất là khó, bởi vì ở đường Victoria thì chị có hỏi là có cách nào đó để mà giải quyết cái việc là khó nhìn thấy đường ở đường Victoria hay không, thì anh Dan có trả lời là họ cũng đang gọi là xem xét cân nhắc về cái đó. I guess my question about the placement of the crosswalk is largely used by people who are dropping their children. And right now there's anh Borges, ảnh cũng sống trong cái khu vực đó, thì ảnh nói rằng là anh nói là bây giờ cái con đường đó làm cái crosswalk đó làm sao đó để mà gọi là cho nó không có gần với cái gas station được hay không? Anh Dan sẽ nói là anh sẽ lưu ý cái đó. We did get another question in the chat from Jonathan. What will prevent people from stopping in the Everett crosswalk to drop off and pick up children? Anh Jonathan có hỏi là làm sao đó để ngăn chặn cái việc là mọi người cứ đậu xe gần cái khu vực mà đưa đón trẻ con. Anh Dan sẽ nói là thực sự là cũng không thể nào cản được những cái người ta muốn đậu ở những cái khu vực mà họ đậu, nhưng mà cái việc mà thiết kế như vậy thì sẽ làm cho cái việc đậu đó nó có trở nên cản trở khó khăn hơn, thì có thể là nó sẽ giảm.
just to keep going. Another question about crossing guards. I don't know if they have one all the time, but the couple times I've been out there, they have had a crossing guard that has been able to keep people outside of the crosswalk. Just to add to that, I think the first time we did observations, they had the previous crossing guard had retired or left. So they were without a crossing guard for some period of time, but the more recent times we've been, there has been a police person present. We also received a question about thoughts about bike lanes for Pleasant Street. This design will not be putting bike lanes on Pleasant Street at this time. Or there is no plans for bike lanes as part of this design, I guess is what I should say. Xin lỗi anh chị, có câu hỏi liên quan đến có cái kế hoạch gì để mà cho cái lối đi cho xe hay không, cho xe đạp hay không? Thì mấy bạn có nói rằng là cái thiết kế chung á, nó có mục đích là nó cũng sẽ làm giảm cái tốc lại, thì coi như nó cũng có một phần để mà nó có lợi cho những cái người đi xe đạp. What are the bike what about the bike symbols that are like share the road lanes? Those symbols are called sharrows. They're little chevrons with bikes underneath them. And you can actually see there's a few of them on the street right now. They don't actually end up doing anything, and they don't legally mean anything. And once people get used to them, they just ignore them. We don't use them as a general paint thing that we do in the city, except in very specific instances, which this is not. All right, I want to make sure that we do get through the rest of the different locations that we're looking at. So I'm going to move on. Anh chị, mọi người có bàn về cái khu vực trường đó, nhưng mà bây giờ mình quay trở lại cái khu vực khác nha anh chị. Let's move to Morrill and Victoria Streets. Bây giờ mình đi tới cái đường Morrill và cái đường Victoria nha. A pair of roads that do not align exactly. They are a place that we heard from people about poor visibility for people crossing the one crosswalk that exists that's aligned with Victoria Street. This crosswalk does not have a ramp at the west end of it. It kind of spits you into some grassy area. And so that, of course, is an issue in addition to the concerns about visibility. So for those reasons, people were... Cái crosswalk đó, người ta có cái suy nghĩ rằng là nó có vẻ là nó có vấn đề về việc là cái tầm nhìn nó không được rõ. Bây giờ họ đề xuất là in addition, we could build curb extensions to shorten the crossing distance, both across Morrill and across Pleasant. And I think so that we'd be shifting the crosswalk also further north. The reason for that is the existing crosswalk, the difference in grade between the roadway and the sidewalk was high, that making an ADA accessible ramp would be difficult. And we thought about aligning the crosswalk somewhat in the middle, but I believe that would spit you into a tree, which seemed ill-advised. So we felt like the shift further north would help align with pedestrian desire lines and provide a safe and accessible crossing. I think that hits everything, all the changes there. Again, similar to before, anywhere that there is a curb extension to provide that visibility, there would họ need cũng to be giống như những parking, giống như cái phần trước, họ cũng sẽ mở rộng cái lề đường ra và họ sẽ nâng cái lối băng qua đường.
Hi, I live at 18 Victoria Street, right next to Michelle and her family. And I've been here since October of '83, and I've quite often seen Pleasant Street as sort of a speedway. And there have been accidents because cars will usually park very close to the corner of Victoria Street, especially on Sunday. And when I stop at the stop sign, but I also always have to stop a second time to make sure that I can see both ways in order to turn onto Pleasant Street. Ảnh là một cái người cũng là một cái người dân sống ở cái khu vực Pleasant Street, thì ảnh có nói là cái tầm nhìn nó bị hạn chế, và nhiều khi ảnh đã ngừng một lần trên cái đường đó và nhưng mà ảnh vẫn không thấy, ảnh phải ngừng lại lần thứ hai. Và cái đường đó mọi người đi hơi bị nhanh, mọi người lái xe hơi nhanh. Very close to the corner and accidents happened. I was involved in one of them where I nosed my car out and a car zooming along Pleasant Street grazed my front bumper. Yep. So what we can do as part of this, we don't want to restrict any more parking than we have to. Generally, that doesn't go well. But you already have the space restricted south of the intersection. It's just not reinforced. So an option that we have is daylighting, where we put paint and flex posts in the street to prevent people from parking in that area. And it makes it much easier. Well, makes it so people follow the restrictions better and gives you the sight lines. Cái con đường đó nó vốn là đã có cái hạn chế, nó đã hạn chế để đậu rồi, nhưng mà thực ra là cái việc hạn chế đó nó không được tuân thủ một cách đầy đủ, cho nên họ sẽ có một số cái cải thiện để làm cho cái chuyện mà để làm cho cái việc mà hạn chế đậu á nó được mạnh hơn, và mọi người sẽ bớt đậu trên cái con đường đó. Great, thank you. Welcome. Jonathan, I do see another question from Heidi. Will any of the street trees be affected with these updates? We do not want to touch any street trees. Có một cái câu hỏi là mấy cái cây ở trên đường đó, nó có bị cắt hoặc là có bị làm sao không, liên quan đến cái dự án này không? Thì anh Dan sẽ nói là cái dự án này sẽ hạn chế để đụng đến mấy cái cây đó. Nếu như mà không cần thiết thì họ sẽ không cắt cái cây nào. There is a question from James. Am I right in interpreting that the curb extensions here can include green space instead of just concrete? That is our current plan. There's already có cái việc mà mình có một câu hỏi là cái việc mà mình cải thiện thêm trong cái dự án này á, nó có cải thiện thêm cái không gian xanh hay không, hay là chỉ có đổ xi măng và làm thôi? Anh Dan có trả lời là sẽ có cỏ ở những cái khu vực mà có thể trồng cây được thì sẽ trồng cỏ. That is a question that is outside the scope of this project. I don't know that I'm have the most up-to-date information on the status of resident permit parking. I believe requests were on hold last that I heard. Jan, do you know anything different than that? I'm just looking for quick clarification, but again, we can't do that as part of this, and I believe it's through your Office of Neighborhood Services to get things like that pushed forward. Yes, and I could we'll take still, as far as we know, it's still on hold, but we'll definitely ask again and see if there's any, if we hear anything differently, we'll certainly be in touch. With that, I'm not seeing any further questions about Morrill and Victoria, so I'm going to go ahead and move on to the next intersection. And again, we can always return later. Bây giờ mình nói về cái ngã tư khác nha anh chị. Mayfield, giờ mình nói về đường Mayfield. Bây giờ cái đường Mayfield đó nó cái ngã tư ngay cái đường Mayfield. In addition, residents raise concerns about motor vehicles not slowing down at this intersection. Người dân có phàn nàn rằng là cái lái xe lái nhanh vào cái nhanh
trên cái con đường đó, trên cái ngã tư đó. And that on-street parking can block the visibility of pedestrians intending to Còn cross. những cái người đậu xe thì đậu trên đó thì nó sẽ hạn chế tầm nhìn trong cái việc lái xe của những người khác. But again, as we've discussed, sometimes those aren't always observed. Và thực ra thì trên con đường đó nó cũng có những cái hạn chế về đậu xe, nhưng mà cái đó nó cũng không được mạnh. Here we are hoping to build some curb extensions similar to. Bây giờ tiếp tục mà họ định là sẽ xây những cái ngã tư mở rộng cái lề đường ra cho nó rộng ra. Nhưng mà họ sẽ không nâng cái lối nâng lên đường đâu. Họ không nâng cái lối mà băng qua đường đâu. Why that is, but and if we only did one of them, there would not be safety benefits for the other one. And my understanding is when we looked at the survey for this location, it wouldn't be or very easy to create a whole raised intersection. But Dan, I'm sure I butchered some of that. So Bởi vì khi mà họ khảo sát cái địa vị vị thế đó thì họ thấy rằng là cái việc nâng đường này nó không có khả thi. That's our only raised option. The next best option is daylighting, which is shown here. This will significantly narrow the roadway, making it both easier for pedestrians to cross and to see pedestrians in the area. Nhưng mà họ có cái so we weren't nearly as worried about the speeds here with the. Nhưng mà khi mà họ mở rộng cái lề đường á, thì cái việc đó nó cũng sẽ tăng tầm nhìn hơn cho những cái người băng qua đường. Họ cũng có những cái lối, những cái không gian xanh ha, những cái không gian xanh trên mấy cái mấy cái khe đường. Bây giờ anh chị có câu hỏi gì không thì cứ gõ vào trong cái khung, hoặc là cứ mở cái biểu tượng thu âm ra nói. One more slide with the parking restrictions we would need around these curb extensions, which are fairly close to what's already out there today. Some organizing in the chat, but not questions. So I'm gonna continue on to our next intersection. Bây giờ mình sẽ nói về cái ngã tư tiếp theo ha. So here we are, Willis and Taft streets. Bây giờ đường Taft, bây giờ mình sẽ nói về đường Taft. The intersections already went over further north. Sorry, further south. But at Willis and Taft, we do not have existing crosswalks at all. Bây giờ cái đường Taft thì nó không có cái lối băng qua đường nào hết. There are some ramps, but they're not ADA compliant. And here, residents had raised concerns that there really weren't many opportunities to cross Pleasant Street between Mayfield and East Cottage. And người dân ở đó thì nói là không có những cái lối băng qua đường giữa các cái con đường Pleasant Street, Taft hay là Mayfield. So this seemed like a great location to add another opportunity to cross, and so that's có vẻ như là cái khu vực này là một cái khu vực mà mình có thể thêm những cái lối băng qua đường. Bây giờ mình lại tiếp tục làm cái đường băng qua. Cái đường băng qua nâng cái lối băng qua đường cao hơn. If we both do, require the same type of parking restrictions around the curb extensions. Và mình cũng sẽ đề xuất cái giới hạn đỗ xe ở quanh cái khu vực mở rộng đó. Mình cũng mở rộng cái lề đường ở cái phía nam của đường Taft.
difference in terms of the parking restrictions. Option B does provide that curb extension south of Taft. It has a bit more planting area, and it also would do a little bit more to discourage vehicles from parking in this, in the area between the raised crossing and Taft Street. That would be illegal to park there because we would be restricting it, but their option B would probably have greater compliance. So Cái việc cải thiện đó nó cũng sẽ hạn chế những cái chuyện mà đậu xe không có hợp pháp đó. Am I on? yes. Okay, so I had a question about some of the curb extensions. Just it seems like, are they meant to simply, some of them I can understand, but other ones are coming in a direction where people, like I guess on option A, the one that's most north, people would be turning potentially right onto Willis. Is that curb extension there just to give people more visibility to the pedestrians? Có một cái câu hỏi đặt ra là có phải là những cái vùng mà mở rộng lề đường đó là cải thiện cái tầm nhìn hay không? Chỉ có với mục đích đó hay không? Thì anh Dan trả lời rằng là cái đó là một phần cải thiện cái tầm nhìn, nhưng mà khác thì cái đó cũng là do cái yêu cầu của cái sở công chính của thành phố, cái sở công cộng, cái sở trong công trình công cộng của thành phố. Option B would be more aligned with what probably Public Works would like to see from us. Is that the case, Dan? They have no horse in this race. They're fine with either of them. They both meet their standards. But that is Bạn why. trên nói rằng là cái việc mà mở rộng đó phần nhiều là do cái yêu cầu của thành phố nhiều hơn. Và tại sao phải có cái đó? Bởi vì cái việc mở rộng đó nó cải thiện cái việc là an toàn cho những cái người băng qua đường. Hi, this is actually Jackie, Aaron's wife. This is actually in front of my house, and so I can see both of these options play out in real time. And I love particularly the intersection, it being there in general. I will say this would take away probably 3 parking spaces as they're actually used. Có một cái bà là cái nhà của bà nằm ngay đó thì bà thấy rằng là cái xây dựng cái lối băng qua đường đó nó có vẻ là tốt. House Street, people kind of whip out, and there's a lot of almost near accidents that happen off of House Street all the time. There's always horns beeping on this part of Pleasant from people trying to like whip around and get out, and it maybe could help with safe transition from the side street. Thank you. Thank you. There wasn't a question there, correct? That was more of a statement. Is that correct? Oh, you are muted again. Anh Dan anh cũng không hiểu rõ cái câu hỏi đó, và anh nói là cái đó chỉ là không phải là một câu hỏi, nhưng mà chỉ là một cái đề xuất, đúng không? Một cái đề xuất. We will certainly look at that. Anh nói là anh sẽ xem xét cái đề xuất đó. Any chance of changing the direction of House Street? Not as part of this project. Có một câu hỏi là có cái con đường House á, mình có thay đổi gì về cái con đường đó không? Thì cái câu hỏi đó được trả lời là cái con đường đó nó không bao gồm trong cái dự án này, bởi vì nó có thể nó sẽ có quá nhiều công suất đi, trong khi cái chương trình này là chủ yếu là nhằm vô cái đường Pleasant Ridge là chính. But again,
happy to return later on. And here we are at the terminus of our project, East Cottage at Pond in Pleasant. So we heard probably the Thì most about this cái location, I would say, at our walk. cái đường Bond, đường Pleasant là những cái con đường mà Skewed geometric configuration. We actually went back in time or at some old maps, and it seems to have been this way since it was built, perhaps. So this isn't new, but it is definitely, we've noted a problem for a lot of people. Currently there are crosswalks at 3 legs of this intersection, and there's also trên cái bản đồ đó anh chị thấy là nó có 3 cái lối băng qua đường. in the west side of the East Cottage Street approach. Cái đường Cottage, cái phía tây của đường Cottage có một lối và có mấy cái drivers coming down East Cottage and not complying with the stop sign and và có cái quan ngại là cái người lái xe khi cua qua cái đường Pleasant thì cái cua từ cái đường Pleasant qua thì người ta không có ngừng xe. Có một số người thì coi như tăng tốc giữa cái giao lộ luôn, từ cái con đường này qua cái con đường khác luôn. In this location, it's made a little bit complex by the geometry of the intersection and how much roadway space there is. So I'm going to walk you through what we're proposing. Okay, so Bây first giờ of all, cái đề xuất của họ, cái đề xuất của dự án là in this location we will be working with we call like temporary materials, so with like flex posts and paint. There are not engineered built components that are changing the curb line. Thì họ sẽ vẽ cái vạch ha, họ không xây nhưng mà họ vẽ cái vạch. Và cái đó là để cho nó nhanh, làm cho nó nhanh đó, để mà can thiệp cho nó sớm. We felt like to be able to provide the safety with constructed materials was going to be outside the budget of this project. In addition, there was going to be, nếu mà xây lên á thì coi như là cái tình hình tài chính của dự án này nó không đảm bảo. Và cũng không, cái dự án này cũng không thể nào mà làm được bởi vì họ không có thẩm quyền để mà can thiệp lên trên cái cơ sở hạ tầng mà cái thành phố là cái người sở hữu cái cơ sở hạ tầng đó. Cộng với cái việc là bà con mình muốn cái chuyện này cho nó, cái việc cải thiện này cho nó nhanh lên. On the west side of the intersection. Here we're trying to simplify the intersection to taper it into just one lane. And we will do that with flex posts and with striping. And that significantly shortens the crossing distance. It also improved by thì họ sẽ làm họ sẽ vẽ mấy cái vạch để mấy cái vạch của cái vùng nào được lái và cái vùng nào không được lái, thì nó sẽ làm cho cái lối băng qua đường á nó ngắn hơn và cải thiện cái tầm nhìn của mọi người. Going to be, restricting parking and in that area very close to the crosswalk. Which is also in effect shortening the crossing distance. You'll see kind of yellow and black striped symbol here, and that would be a slow turn wedge. So that's gonna, in addition to these flex posts, it's gonna discourage people driving from not stopping at that stop sign and taking that turn. Anh chị có thấy cái đường mà màu vàng vàng đen đen không? Là cái lối mà màu bể cong không? Cái đó họ sẽ để họ thiết kế một cái gì ở đó để giống như để làm cho
việc lái nó chậm lại lúc đó và họ không thể nào mà không dừng lại được. Tương tự như vậy bên cái đường bên kia thì họ cũng sẽ xây dựng họ cũng sẽ để một cái dự án như vậy để ngừng cái người lái xe lại. The movements of vehicles, what kind of space they would need to actually make this S-turn and to make it around onto Pond Street going north. And this is sufficient space for those movements. And so we've taken the space that was not needed and with FlexPost will prevent people from using that area or vehicles from using that area. Now, how people choose to use that area is kind of a question that can be decided. Our short-term fix would be this would be sufficient, we believe, to Thì nếu slow mà chỉ có xét về cái khía cạnh là cái mục tiêu ngắn hạn thôi đó, thì cái đó nó có thể dễ làm được và nó sẽ hoàn thành nhanh và tăng cái tính cái khu vực đó nó có thể được cải thiện lại hơn. I'm sure there's lots of questions and I'm already seeing some of the chat, so I'm going to scroll up and see what we got. Please feel free to raise your hand if you would like to voice your question. Thank you, Dan. I see a question about, okay, we'll go with Cody. Hey there. Quick question. I live at the intersection of Pleasant and House Street. And as has already been mentioned, cars fly through there. They don't respect the stop sign. They turn right. And also, having driven through there a couple of times, it's really difficult to do that because of the parked cars on either side. I'm just wondering if there's been any talk about daylighting that intersection. There's parking restrictions on either side on Pleasant Street, but people park there anyways, pretty much 24/7. So I'm just wondering, it wasn't in this presentation, but have you guys talked about potentially daylighting that? Có một câu hỏi là có cách nào đó cải thiện cái ngã tư giữa cái đường Pleasant và đường House hay không? Bởi vì nó cho dù là có cái stop, có cái bãi ngừng ấy, nhưng mà rất là ít xe ngừng lại cái đó, và xung quanh đó thì cái đổ xe 24/7, thành thử ra họ cũng không có cái cơ hội để cái tầm nhìn nó cũng bị hạn chế. Thì bạn Dan có trả lời là họ không có vươn, cái dự án này nó không có vươn tới cái việc đó. Mead, I live on East Cottage Street. I actually just have an echo of kind of the last question. As someone who walks up and down Pleasant Street like twice a day with a dog, I would actually say the Howes Pleasant Street intersection is probably one of the most dangerous. And for that specific reason, that I think you're technically not supposed to, park within a certain amount of feet at the stop sign on Howes, but people do it anyway. And obviously people coming from Dorchester to Pleasant Street are just flying down that road. And so I would just second the idea that House Street, that literally on House Street, to provide visibility for pedestrians crossing House Street is something that really needs to be looked at. Có một cái ý kiến khác là đề xuất là cải thiện cái tầm nhìn cho cái đường House, bởi vì là rất là nguy hiểm mấy cái ngã tư giữa đường House với Pleasant, nhất là những người mà tới từ cái Dorchester mà cu qua cái đường Pleasant. Nó không có. Thank you. I was very excited to see this intersection at East Cottage and Pond Street after seeing all the previous ones because they were so beautiful. And this one leaves me with a lot of concerns. Are the temporary plastic bollards being put in, you said, so we could get to address the safety issues quicker? So it's not a funding issue. Is it will these be done then much sooner than the rest of the street? Because bollards tend to get run over and damaged, and the city, we would have to rely on the city to maintain them, which. Có một cái câu hỏi liên quan đến đường Cottage và đường Bon là trong cái ngã tư đó thì dự án đã dự định là sẽ bỏ một số cái dụng cụ cũng như là một cái dự án tạm thời, chẳng hạn như những cái rào chắn bằng nhựa rồi vậy thôi. Thì một cái ý kiến là làm sao đó để giữ được cho những cái
này nó được lâu, bởi vì những cái đồ đó thì nó sẽ nó không có được lâu dài theo thời gian. These three like crosswalks, a roundabout way to get there, and there is a gate to the park on Pond Street, sort of facing Edison Green. Could there be a crosswalk there so kids are going to cross there anyway, and that's right where Pond Street, the cars really get flying as they head towards Columbia Road, and a little kid darting out of the gate that exists in the playground to cross the street to get to their side of the neighborhood. I don't see a lot of kids taking the time or energy to make the big loop to get around safely. That's fine. Một cái điểm nữa là một cái điểm không an toàn cũng trong những cái đường băng qua đường, bởi vì trẻ con nó không có an toàn. As you noted, this is a big intersection. We have this large tan area. You can see all the space that we can take away from this intersection. We don't have something that we can put there right now that wouldn't just be a big pile of concrete. Parks is not interested in taking over that land currently, nor do we have something to figure out what could actually go there and what we could actually build there. So without knowing exactly what we want to or what we can build in that intersection until we have further discussions with parks and the surrounding people, we don't want to do Cơ bản là những cái vấn đề của phản ánh của bà ấy là chưa thể giải quyết được đến khi nào mà mấy bạn thu thập đủ dữ liệu, xem là mấy bạn có khả năng làm gì cũng như là được làm gì. So that being said, we move to our second option, which is the paint and flex post option, which we have here. Paint and flex post is easier and faster. We do not have the timeline yet, so I cannot tell you exactly when this will go in. I'd like to think that it will be sooner than the rest of it, but I can't confirm that right now. And as for the flex posts, we do check them quarterly. They will be put back if they are knocked down, and if there are... Những cái vật liệu đó anh nói là cũng sẽ được kiểm tra định kỳ để cho nó không có bị rớt hoặc là nó không có bị hư hỏng. We can adjust the design as necessary at that point. I think that answered most of your questions. Just as a quick addition to that, we have reached out to parks. We haven't yet been able to have a real conversation with them about what this would look like, but do know that that's something we're trying to advance that conversation. We just don't have. We don't really think that that's going to. But we are trying. As to the other, I missed one thing, Kara, which was the crosswalk on the north side. Is we can look into that, but again, it will come at the cost of more parking spaces. This design, we have been cognizant in trying to minimize the parking loss. It is less than 10 spaces currently. We don't know exactly. It will shake out when we're done. But if we add another crosswalk, we can look into that, but it will come at the cost of more parking as well. All right, I'm gonna keep moving because we have a bunch more questions. Who's next, Jen? I believe it's Dejana. Hi, this is Diana. Yeah, I'm sorry, I joined this call a little bit late. So I was just wondering if we are putting these 4 raised crosswalks for sure, or is this just a proposition at this point? Có một câu hỏi là sẽ bỏ cái hàng rào băng qua đường á, là cái đó chỉ là đề xuất thôi hay sẽ làm theo thật? Thì anh đang bảo là cái đó sẽ là sau khi mà có cái có thiết kế. At the end of the presentation, I believe. Yes. Bà có hỏi thêm là khi nào thì mình làm, thì bà thì nói là để to our emails. Yes. There you go. Yes.
Okay, great. Thank you. That's all for my questions. Got it. Thank you. Now Raheem. You can unmute Raheem. Yeah, I just want to voice my official support for the East Cottage, the whole intersection there. It's a very, very bad. I drive through there every day and it's crazy. Even I've run through the stop sign, of course, many times, just not paying attention. I'll admit it myself. That intersection is quite crazy. I live on Edison Green, by the way, and we get a lot of the downstream effects of people just whipping through the corner onto Edison Green because it's a cut through to Dot Ave. And we really need, in the future, obviously not in this project, something at that intersection as well. And I know there's a lot of concerns about parking. I'm concerned about that too. I'm on the road a lot for work. You know, Một cái ý kiến khác cũng nói là quan ngại về cái vấn đề an toàn cũng như là cái vấn đề tầm nhìn của mấy cái ngã tư đó. Obviously not at the expense of crosswalks or safety, but just to kind of put that together, just find me on Facebook and add me and message me. But the East Cottage intersection, I think, looks really good. I know a lot of people are against the flex post, but budget-wise, that's all we're going to get. You guys have worked really hard on this, and we appreciate that. So just officially, in summary, fully support the East Cottage intersection. It looks great. Thank you so much. Thank you, Raheem. And just to throw that on too about the parking, we run into this issue every time we propose safety changes. There's a lot of parking in Boston, and I just wanted to let you guys know we do work very hard to minimize the parking loss. Dan cũng nhấn mạnh rằng là họ biết được cái chuyện họ đậu xe cũng là một cái chuyện, một vấn đề ở quanh cái khu vực đó, và trong cái thiết kế này cũng cố gắng đưa cái yếu tố đó vô trong cái thiết kế để giảm thiểu cái việc là không an toàn. Just one question / proposal for what to do with that big tan area. Have you guys thought about reaching out to Blue Bikes to see if we could get a year-round station there? Because right now there are 2 stations, one near the Ryan Playground on Dot Ave and then one further towards Edward Everett Square. But I believe they're both seasonal, and the season is extremely short. It's 70 degrees out today and they're still not up. And so I was wondering if there's a chance that we could maybe get a Blue Bike station in that tan area. Oh, and some bike parking. My bike got crushed by a snowplow this winter because I parked it too close. My fault, but still, it'd be nice to have some more of that available. That sucks. But luckily I work just a few cubes down from Kim, and Jen can see her from her cube, and she runs all of our Blue Bikes. So we can certainly look into putting a station in that area. Có một cái đề xuất là có thể để cái mấy cái trạm xe đạp ở đó được hay không? Nhất là 2 cái công viên ở gần cái khu vực đó thì nó chỉ có mở ra một số ở mùa hè thôi, chứ còn cũng có ít khi nào dùng. First, I really want to say thank you because one thing I think was stressed a lot of through a lot of our earlier discussions were we'd really like raised crosswalks and not a lot of the plastic things. And it looks like about 85% of this project is really appealing. And so I really appreciate the raised crosswalks and the bump outs and the minimization of plastic. I just wanted to say that I agree about, I almost feel like the intersection of House is kind of more critical than the Mayfield one personally. And I feel like if there was a crosswalk at House and there was more attention paid there, people could use that to cross instead of that horrible East Cottage intersection, which would be much safer. That just might open up another option for people to cross at. Yeah, I think it's unfortunate that at the major intersection, there has to be some compromises aesthetically. One idea for that space in front of the park is, I know in some areas of the city, there'll be a large cobblestone area with those metal stanchions with the metal chain. That could be really attractive and just kind of create a courtyard before the park and just sort of leave it as an empty sort of cobblestone area. That could be really attractive. And it wouldn't be plastic, but we'd have steel stanchions with
chain. I don't know, it's just an idea. But again, thank you for hearing us out and for making some really good choices for us. Anh Michael anh cũng nói là anh cũng đang lo ngại về những cái vật liệu mà mọi người đề cập, những cái vật liệu tạm thời đó có thể là nó sẽ không được lâu dài. Thay vì vậy thì mình sẽ thay một số cái vật liệu bằng sắt thép hoặc là bằng dây xích, dây xích rồi đó thì nó sẽ có thể là phải lâu hơn. So I love the ideas, love where things are going. So my concern, and I think we haven't talked about this, so I'm not sure if I've heard anyone ask this, is we have a ton of units. I mean, you see what's going on down on the corner of Dot Ave and Crescent. Then you go down the street all the way, you follow Pleasant all the way towards Freeport, and that's going to be a massive influx of people coming in to the neighborhood. So there's always, obviously, there's the concern that all of that overflow parking is going to cause, or that overflow of influx of people are going to cause parking concerns where we live. Like cũng có một ý kiến nói rằng là anh lo lắng về cái chuyện là thiếu cái chỗ đậu, bởi vì sau cái số lượng người mà tới sinh sống ở trong cái vùng đó nó rất là đông và có thể là nó sẽ thiếu cái chỗ đậu. Parking is something that I think we have to maybe kind of consider. Someone had a great idea of maybe making diagonal spots to allow more people to park along Pleasant Street or along areas. But I do think that we don't know what this is going to look like, even if we don't do anything on Pleasant Street. We don't know what parking is going to look like in our neighborhood after all of these units go up and all of those people move in who are mainly. Bây giờ thấy là một cái là cái việc xây dựng đó đã xây rất là nhiều rồi. Ở trong cái vùng của cái vùng đó việc xây dựng rất là nhiều. Vậy thì vấn đề là nó sẽ bị thiếu cái chỗ đậu xe. Solving a future problem as well, while making our neighborhood more, our neighborhood safer to walk through concurrently. Like we have an opportunity here to do something pretty cool, and I just wanted to throw it out there that maybe there could be some ways in which we can increase our ability to park, and then accommodate the influx of people that are going to be coming. Because I sat through one of those butters meetings and they're like, yeah, one spot for a unit. Yeah, but you know that there's going to be 3 college kids living in the unit or post-college kids, each one with their own cars. And the other 2 cars are going to end up on the street and it's going to push the traffic. Mỗi một cái gia đình đó, đồng ý là theo cái thiết kế thì có thể là mỗi một cái nhà đó, mỗi một cái unit thì nó sẽ có một cái chỗ đỗ xe, nhưng thực ra là mỗi một nhà bao giờ người ta cũng cần nhiều hơn một cái chỗ đỗ xe. Khi người ta có con cái rồi là trưởng thành thì người ta sẽ cần nhiều hơn cái chỗ đỗ xe. Deal with where they're literally coming and parking over here and then Ubering it home because they can't find spots. Thank you, Ivan. Oops, sorry, I muted myself. Dahana, you are next. Hi, this is actually Steve, Diana's husband. I just wanted to say thank you for your efforts. I know this is not an easy project or task to get anyone to pay attention to this or be motivated, but I will say, we're expecting our first child. We quite literally feel unsafe. We live like on Pleasant Street right Có near. một anh là cái chồng của một cái người cũng có tham dự trong cái buổi này mà đã phát biểu lúc trước, anh nói là anh sắp sửa có con và anh cảm thấy là nó không có an toàn. Anh đang đi ra đường và thấy là chiếc xe đang chạy với cái tốc độ cao khoảng 40 mile trên giờ. Mà cái cách lái xe của họ rất là kỳ cục. Và anh rất là cảm kích cái dự án này bởi vì nó thực sự là
nó giải quyết được một số quyết được một số cái vấn đề nó quan trọng và nó mang tính an toàn của khu vực. Bạn Dan có nói rằng là cái mục đích của dự án này là để tạo ra một cái không gian an toàn, cho nên là mấy bạn sẽ cố gắng hết sức để làm những gì có thể. Did you unmute someone, Jen? Oh, you're asked to mute. One thing I've seen over the past several years is that developers will approach the city with a proposal for a big development, and they'll schmooze the city and just say, oh, we don't need to build a lot of parking spaces. People don't want to own a car in the city. They'll ride bicycles, they'll take Uber, Lyft, they'll do whatever. So then you get a development which has one space per unit. And then all of a sudden this couple moves in and they've got to go out of town to see clients. They want to go to the store and they can't get there by Uber, Lyft. They want to go see their parents in another state. And you're going to wind up with two cars. And yeah, maybe they can buy another space in the garage if available, but they're going to park on the street. So we really have to consider parking on this and other issues. Yeah, I agree with Michael Keamy that this isn't about parking, but parking is sort of an inescapable part of this whole debate. Great. Vấn đề đỗ xe cũng là một cái vấn đề mà luôn anh đó có cái phản biện là anh nói là cái vấn đề đúng là vấn đề đỗ xe là vấn đề đang rất đầu ở tại cái khu vực. Hey there. Sorry, I thought I already unmuted. Am I unmuted now? You are all set. Great. I'm Sandra Libby. I'm the playground planner with the DCR, and responsible for some of the maintenance, not the daily maintenance, but the maintenance of the equipment on the and working. I just think that you guys have done a very good job. You've thought about, there's so many different factors that you're factoring in and trying to, so I just wanted to say kudos. You've really thought this through a lot, and I hear you that you really wanted to talk about the park, and I just am available to help to instigate the meeting about the playground area and the interfacing open space that you were talking about. So I'm certain we can arrange a meeting soon if you'd like to do that. Có một cái thành viên tham gia tên là Sandra. Bà ấy giới thiệu là bà ấy là người bảo trì của một cái công viên ở gần đó, thì bà có nói là có cần bà tham gia để mà thiết kế hoặc những cái vấn đề liên quan tới cái vùng đó thì cứ là liên lạc với bà. Sorry about that. Yes, I want to underline everything that people have been saying about, the problem on Pleasant Street has been a very dangerous situation for many of us. I've been hit by a car twice there, and we all want to be able to safely go to our destinations, obviously, and so what you're doing is really, really going to save a life. I know that for a fact. And the other thing that I just wanted to mention is I like how from East Cottage onto Pleasant, that it looks like from the design that you're straightening that out a little bit. Is that what I'm viewing? That is the plan. The closer to I aim to get 90-degree corners. You get a lot more compliant to stopping that way instead of a wide intersection, and it makes it a little more difficult to kind of take the turn at speed along with the narrowing of the roadway. That's awesome, because that has really been one of the major issues with us trying to cross that street. When people are flying by, they're not even stopping. I mean, I've seen people go 30 miles an hour, and that's pretty damn fast going around that corner. So anyway, I do appreciate you doing something to
make that. Một cái nhận xét nữa của anh Ray Thomas cũng nói là ảnh quan ngại về cái tốc độ mà xe nó chạy trong cái khu vực đó. Thì cái công việc mà mấy bạn này làm rất là có hữu ích để mà giúp giảm tốc. How we make the streets safe. So, Well, you're doing a great job. Thank you again. On to Tony. Hi. Thanks so much for the presentation. I previously know that discussion around like bike specific lanes was talked about, and it doesn't seem like there's that much room on the road unless we get rid of a lane of parking. But is there any way or any plan to put down like markers on the road that indicate it is a shared space? Because there are many difficult and combative automobile drivers at times. And I just want to make sure that it's understood that it is a shared space and that the design of the road is meant for both car and bike to be in the same lane. Chị Tony, chị có hỏi về cái việc mà dùng mấy cái sơn để vẽ đường đó, nó có rõ ràng hay không để mà nhận biết được cái đường nào là của xe nào hoặc là cái đường một chiều hay hai chiều hay không? I can ask around and look into that. I cannot promise it because I want to make sure that we maintain. Anh Trang vẫn nói là anh sẽ coi lại thử cái dự án cũng như thế nào. Nhưng mà cái việc này nó không phải là chỉ do anh quyết định, bởi vì cái này nó cũng là một cái phần việc của thành phố và anh không có muốn dẫm chân lên cái việc của người khác. Hands raised, so I'm gonna turn over to the chat and see if there are any questions that came in there that we didn't address. I see one from James about, and I believe this is in reference to East Cottage and Pond Street, about the possibility of raising the crosswalk across Pleasant Street. Sorry, could you say that again, Jen? Yes. Oh, no problem. About the possibility of, I believe it's like raising the crosswalk across Pleasant Street at the East Cottage Pond Street location. Again, that falls into, we're not ready to do full construction at this intersection because if we did a raised crossing there, it would lead to. Bạn ấy hỏi là có cái khả năng nào mà làm cái nâng cái đường của tất cả mọi chỗ hay không, thì bạn Dan bảo là không, bởi vì probably say that most quickly, Dan. Sure. Daylighting, you can see on the bottom. Jen, can you point at one? Go to the right one that's by itself. A little more. Có người hỏi là cái daylighting là cái gì? Daylighting, you can see right there. It is a little area striped as wide as a car, about 20 feet long. We put a couple flex posts in it, and it is just to help reinforce areas that you are not allowed to park in. We're not changing parking restrictions. We just put it there to make it. Cái đây là tức là một cái biển để nó thông báo là chẳng hạn như không được đậu vào giờ đó để cho người ta giống như là người ta tuân thủ. We also had a question from Matt. Explain the simplify intersection. He's referencing Sure. this. You look at this intersection when you go out there, it's just a big expanse of pavement. When you have a big expanse of pavement, people just make up their own rules. We need to have it tighter, and we need to have something that is legible and easier to follow. Providing lane-sized areas allows people to really understand where they're supposed to be and who has right-of-way where. Thank you, Dan. We had a question from Kara. Could they, which I think means that the flex posts, be at least permanent posts like concrete or large planters? I can't put large planters or concrete there. Cái lối chắn xi măng hay là cái gì lẫn vật liệu khác? Thì bạn ấy nói là không phải là mọi người không thể đặt cái lối chắn là xi măng ở đó được. Vì mấy cái công trình đó thuộc về thành phố chứ không thuộc về dự án này. I suppose that
I imagine that also refers to the flex posts, but Dina, please feel free to unmute if you have if I misinterpreted your question. Flex posts do not block line of sight. They're about 3 feet tall and they're about 4 inches wide. You can see by them and you can see them very easily. Scrolling through. Sorry, we got a lot going on in the chat. I did write in the chat, Jen, that we might not be able to get to all the questions in there because I know we do have to wrap up, but that we will be reading them and any comments made there will be considered just as much as the ones that we discussed here. Mấy bạn có nói là mình còn nhiều câu hỏi quá nhưng mà có lẽ là mình không trả lời hết được hết, nhưng mà họ sẽ vẫn đọc những cái câu hỏi đó và sẽ nghiên cứu những cái câu hỏi đó và sẽ có cách để mà trả lời. Bước tiếp theo là gì? Here we are in spring 2022. We are now going to first download the entire chat and make sure we have read through everything that's come in, because I know I haven't seen everything. We're going to make adjustments based on your feedback. And cái tiếp theo là gì? Trong mùa xuân thì họ sẽ điều chỉnh cái dự án dựa theo những cái phản hồi của mọi người. Và vào mùa hè thì họ sẽ làm việc với các cơ quan khác để mà thiết kế. Và bắt đầu sẽ cập nhật cái thông tin đó với mình. Would then be to come back with final designs, and then the aim is for construction in sometime in 2023. Có thể là cái dự án này sẽ được thực hiện trong năm 2023. You're welcome to share thoughts, something that occurs to you after this meeting ends. Please feel free to send comments to this email address. Mọi người nên gửi thư hoặc là đưa những cái phản hồi về dự án. Có cái website về dự án mình có thể đăng ký và mình phản hồi trên đó. Mình cũng có thể gửi email tới cái email đó, pleasanttrips@boston.gov. So thank you so much. Rồi mình có nhiêu, bây giờ cái bài trình bày của mình có nhiêu đó thôi. Giờ mình đã gần hết giờ rồi. Và hy vọng mình sẽ gặp lại mọi người trong lần tới. Mình sẽ gặp lại trong lần tới với nhiều cái cập nhật hơn. I think I got everybody in the waiting room.